Chào mừng bạn đã đến với kênh của mình. Đây là series về nghiệm anime, là nơi mình sẽ chia sẻ và chiêm nghiệm về những bộ anime với những điều nhỏ bé nhưng đầy ẩn ý trong cuộc sống. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau du hành ngược thời gian về năm 2013 để đặt lại những trang nhật ký đầu tiên của một bộ anime từng đã chứa đựng cả bầu trời thanh xuân và sự trưởng thành. Đó là Golden Time. Được phát hành vào năm 2013, câu chuyện của Golden Time xoay quanh Tada Banri, một sinh viên đại học đã bị mất hết trí nhớ sau một tai nạn. Kaga Koko, một cô tiểu thư xinh đẹp hoàn hảo nhưng lại mang trong mình một nỗi ám ảnh tình yêu đến nghẹt thở. Cùng với họ là những người bạn mới và những khao khát của thời thanh xuân. Đây không chỉ là một câu chuyện tình yêu thông thường mà còn là hành trình của sự trưởng thành và giằng xé giữa quá khứ đã mất và hiện tại đang diễn ra của Tada Banri. Nhắc đến tập đầu tiên của Golden Time, có lẽ ấn tượng đậm nét nhất, chấn động nhất chính là màn chào sân của nữ chính Kaga Koko. Koko và Mitsu là đôi bạn lớn lên từ thuở nhỏ, luôn cùng nhau đi học, cùng nhau đi ăn và đi chơi. Trong suy nghĩ của mọi người và Koko, hai người họ chẳng khác nào đôi trai tài gái sắc, đôi thanh mai trúc mã. Nhưng với Mitsu, đó là một cơn ác mộng kéo dài. Khi vừa mới chuẩn bị nhập học vào ngôi trường, tưởng chừng như đã có thể thoát khỏi cô bạn thuở nhỏ khó chiều, thì ngay lập tức cô ấy lại xuất hiện. Mitsu vốn đã nhập học ở ngôi trường này là vì muốn lảng tránh sự theo đuổi của Koko. Nhưng dù vậy, không một lời báo trước, cô ấy cũng tới nhập học tại chính ngôi trường này. Cô ấy bước xuống từ taxi, lộng lẫy trong chiếc váy trắng, tay cầm bó hoa hồng tươi tắn. Và thay vì tặng, cô ấy lại dùng cả bó hoa vụt thẳng vào mặt Mitsu nhiều lần, với một nụ cười thỏa mãn. Đây còn là một màn chào sân không thể gây chú ý hơn, báo hiệu cho Mitsu những ngày tháng rông bão sắp tới. Nhưng trước khi bi kịch của Mitsu diễn ra, định mệnh đã ăn bài cho một cuộc gặp gỡ thú vị khác. Đó là cuộc gặp gỡ giữa Banri và Mitsu. Banri, cậu tân sinh viên khoa luật, lần đầu đặt chân đến chốn Tokyo phồn hoa. Và đúng chất lính mới, cậu lạc đường, bắt nhầm tàu và chạy đến trường khi buổi lễ khai giảng vừa mới kết thúc. Cái dáng vẻ hớt hải, loay hoay với tấm bản đồ trên tay ấy lại chính là một đặc trưng của một tân sinh viên. Nếu bạn đã từng là tân sinh viên, chắc hẳn vẫn còn nhớ những khoảnh khắc ngày đầu khi bước vào một môi trường hoàn toàn khác biệt so với cấp 3, nơi mà chúng ta phải học cách tự lập, học cách tự bơi trong trường đời. Ở thời điểm ấy, ai trong chúng ta chẳng mang theo những hoài bão, những dự định lớn lao, dù sâu bên trong là sự lo lắng tột độ về con đường đầy thử thách phía trước. Có lẽ vì thế mà Banri đã chọn một cách khôn ngoan, đó là nhờ cậy vào người khác khi bế tắc. Cậu đi theo hai người bạn cùng trường, dù chưa quen biết, nhưng bởi họ biết đường đi, cậu cũng đành dựa vào họ để tìm ra địa điểm nhanh chóng. Không may thay, khi đang cố gắng ngụy trang bằng cách mua kem ở cửa hàng tiện lợi, Banri lại để mất dấu của hai người bạn nữ. Tình cờ thay, Mitsu và cậu nhìn thấy nhau. Cả hai đều có điểm tương đồng tới nỗi bật cười. Cùng học khoa luật, cùng nhau tới trễ, phải đi theo sau hai cô gái cùng chung trường để tìm đường tới ga tàu, và lại bất đắc dĩ phải mua lấy một chiếc kem để không bị phát hiện khi hai cô ấy đi vào cửa hàng tiện lợi. Ấy vậy mà vô tình lại để mất dấu hai người họ. Hai anh chàng mới có dịp kết thân. Hai người cùng nhau đi bộ từ tòa nhà nơi khoa luật được giảng dạy, vừa đi vừa trò chuyện về lý do cả hai nhập học ở Tokyo. Và đúng là ghét của nào thì trời trao của nấy. Nỗi lo sợ lớn nhất của Mitsu cũng đã thành hiện thực khi thấy một chiếc taxi đi tới. Bước ra khỏi đó là một cô gái với bộ váy trắng, trên tay cầm bó hoa hồng lung linh, liền tiến tới chỗ của hai anh chàng. Mitsu cũng không thể làm gì hơn, bởi cậu cũng không biết được thứ đang chờ đợi cậu rốt cuộc là gì. Koko là một cô gái đã bám đuổi theo Mitsu nhiều lần, và lần này có lẽ là một trong những nỗi ám ảnh lớn nhất đối với Mitsu. Khi cô ấy đã chuyển trường và tới tận nơi này để gặp cậu, có lẽ giây phút ấy Mitsu cũng chỉ biết đứng nhìn và chịu trận dưới bó hoa tình yêu của Koko mà không thể đứng vững. Bản thân tớ cũng đã từng nghĩ rằng trong tình yêu, việc được một ai đó chủ động theo đuổi mãnh liệt thì thật là không tồi. Nhưng rơi vào tình cảnh này của Mitsu thì cũng hơi lấn cấn rồi đó. Bởi vì sự tiên ngôn của Koko lại càng chỉ làm cho Mitsu thêm phần sợ hãi hơn. Thực lòng mà nói, trong dòng suy nghĩ của Mitsu, có lẽ Koko là mối nguy hiểm không gì sánh bằng. Từ việc bị theo đuổi tới bị kiểm soát mọi thứ, khiến Mitsu ăn không ngon, ngủ không yên. Dù đã chuyển trường nhưng vẫn không thoát khỏi lưới tình đầy sự tính toán của cô nàng. Nhưng dưới góc nhìn của Banri,
là một chàng trai có vẻ chưa từng tiến tới một mối tình nào trước đó. Hành động của Coco lại mang một vẻ mãnh liệt đầy cuốn hút. Mặc dù qua lời kể của Mitsu thì mọi chuyện lại ở một góc độ khác. Tại giảng đường khoa luật, Banri đã kết bạn với Oka Chinami. Cô gái đã tình cờ giúp cậu nhặt đống tài liệu mà Mitsu đã làm rơi khi cậu chạy trốn khỏi Coco. Một cô gái thân thiện, dễ thương với làn tóc cam nhẹ nhàng, có thú vui giản đơn là được ngắm nhìn những người đẹp dù là nam hay nữ. Khi Banri bước ra ngoài sau đó, cậu ngạc nhiên bởi trước mắt là cảnh tượng hàng chục câu lạc bộ đang thi nhau tuyển chọn thêm các tân binh mới. Đối với phần lớn các tân sinh viên, điều này có phần lạ lẫm và khiến người ta e ngại, và Banri là một trong số đó. Cậu chưa từng thực sự dám hòa nhập ngay với một câu lạc bộ nào tại thời điểm này, nhưng sự săn đón của các câu lạc bộ là không thể tránh khỏi. Banri lập tức bị vây quanh. May mắn thay, cậu được một chị tiền bối, Linda, đang là sinh viên năm 2 thuộc câu lạc bộ lễ hội, đã kéo cậu thoát khỏi đám đông và cho cậu chiếc băng sơ cứu. Đó là một cuộc gặp gỡ còn hơn là tình cờ. Dẫu sao thì Banri cũng có nhiều ước vọng của riêng mình. Ngay từ khi bước chân đến Tokyo, cậu cũng có hoài bão về cuộc sống mới, về những điều mới, được sống tự lập ở một nơi xa xôi, lạ lẫm, có thêm những người bạn, những anh chị tiền bối, có thể tham gia câu lạc bộ để thêm trải nghiệm cho quãng đời sinh viên. Và đặc biệt hơn, một mong muốn mà bất kỳ một tân sinh viên nào cũng có thể đã từng ước ao, đó là tìm thấy được một người đặc biệt, một tình yêu, được yêu hết mình, cùng sánh vai trên giảng đường đại học. Ai đó đã từng nói rằng chẳng ai đánh thuế ước mơ, vì mơ ước là quyền và cũng là điều khiến người ta cảm thấy hạnh phúc. Để có thêm động lực biến ước mơ trở thành sự thật, tại khoảnh khắc này, Banri đã là chính mình, dám nghĩ, dám ước mơ tới tương lai tươi đẹp, dù có thể sẽ nhiều chông gai ở phía trước. Chúng ta cũng vậy, chỉ cần giữ cho mình ý chí, nghị lực vượt qua tất cả, thì mọi chông gai, thách thức rồi cũng sẽ là những nét vẽ, màu sắc, tô điểm cho cuộc đời tươi đẹp của chính chúng ta. Như vậy, tập đầu tiên của Golden Time đã kết thúc trong sự yên bình của ánh chiều tà rực rỡ. Banri cầm chiếc điện thoại và nhìn vào cuộc gọi đến từ bệnh viện. Khung cảnh kết thúc là một ẩn ý của tác giả, hé lộ phần nào về một Banri khác trong quá khứ mà có thể hiện tại cậu vẫn chưa hề nhận ra. Hãy cùng đón chờ tập tiếp theo trên hành trình trưởng thành và khôi phục ký ức của Banri nhé. Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.